chặt chặt nếu mà này nó này máy nó lặng ngoài nhả thấp bên kia nó không lộn nữa rồi vì giờ nó kỳ rộng hơn rồi. Quan trọng là cái chẳng này nó chắc thôi chứ còn chặt chặt nếu mà này máy nó lặng ngoài nhả thấp bên kia nó không lộn nữa rồi vì giờ nó kỳ rộng hơn rồi. quan trọng là cái chẳng này nó chắc thôi chứ còn chặt chặt nếu mà này máy nó lặng ngoài nhả thấp bên kia nó không lộn nữa rồi vì giờ nó kỳ rộng hơn rồi. quan trọng là cái chẳng này nó chắc thôi chứ còn chặt chặt nếu mà này máy nó lặng ngoài nhả thấp bên kia nó không lộn nữa rồi vì giờ nó kỳ rộng hơn rồi. quan trọng là cái chẳng này nó chắc thôi chứ còn